hay càm ràm, mê tín, suy nghĩ tiêu cực là những điều đàn ông ghét nhất ở vợ. Mê tín. Phụ nữ quá mê tín đôi khi làm đảo lộn cả cuộc sống gia đình chỉ vì tin vào những điều viển vông, không có thật. Từ chuyện bé xíu như vô tình, cỏ lá, cây héo rụng trong nhà, cũng có thể suy ra những suy nghĩ tiêu cực, lo lắng, bất an. Trong nhà, tất tần tật sinh hoạt đều phải theo một thủ tục mà vợ mê tín cho là tránh được tai họa. Nào là khi bước ra khỏi nhà không được đi giờ thiếu, khi lỡ miệng những câu nói xui rủi thì phải nhổ nước miếng đi, nói lại. Cứ từng thế, một như thế, cảm giác cuộc sống chung quanh đầy những bất trắc. Đành rằng có kiêng có lành, như ông bà ta thường nói, nhưng cũng cần chọn lọc hơn, không phải đụng đâu kiêng đó đến mức độ mê tín như vậy. Sợ lên cân. Ám ảnh sợ lên cân đến mức chỉ cần cân nặng nhích lên một xíu là kiêng khem nghiêm ngặt. Tất cả những món đưa vô miệng đều được vợ tính ra lượng calo cụ thể, rồi phân tích thứ gì nên ăn, không nên ăn. Vô tình vợ làm u ám không khí bữa ăn của gia đình. Mà đáng nói là vợ chỉ lên vài trăm gram, chứ có nhiều nhặng gì. Chồng cực kỳ dị ứng khi cả trong bữa ăn cũng phải cân nhắc, tính toán. Nhưng nói hoài vợ không thay đổi. Đàn ông ghét bị vợ so sánh với người khác. Trong gia đình, đàn ông luôn muốn giữ cho mình vị trí trụ cột, được các thành viên khác trong gia đình nể trọng. Do đó, việc so sánh họ với bất kỳ một người nào khác sẽ khiến họ cảm thấy không được vui. Ngặt một nỗi, đây lại là thói quen của rất nhiều người vợ. Mỗi khi có việc gì, họ thường sẵn sàng so sánh chồng của mình với một người đàn ông khác, khiến người chồng bị mất tự tin, đồng thời động chạm rất lớn đến lòng tự trọng của họ. Tránh được điều này có thể giúp mối quan hệ vợ chồng của bạn luôn êm đẹp. Đàn ông ghét bị vợ ghen tuông vô cớ. Ghen tuông là gia vị của tình yêu. Đàn ông luôn muốn được tự do, dù là tự do trong khuôn khổ. Họ không muốn cuộc sống của mình bị quản lý, kiểm soát quá mức bởi người vợ. Mặc dù đây lại là việc những người vợ thường làm để giữ gìn hạnh phúc gia đình của mình. Có rất nhiều người kiểm soát từng cuộc điện thoại, từng tin nhắn, từng đồng bạc lẻ của chồng, hoặc bắt chồng đi đâu cũng phải đưa vợ đi theo. Đây là sự kiểm soát quá mức, khiến người chồng cảm thấy ngột ngạt, mất niềm tin, mất tự do trong chính mối quan hệ của mình. Phụ nữ cần giữ cho nhau sự tin tưởng, tôn trọng và giữ không gian riêng để cả hai đều thấy thoải mái. Đàn ông ghét bị vợ cằn nhằn. Một điều nữa ở phụ nữ mà đàn ông ghét cay ghét đắng chính là hay cằn nhằn. Khi có một sự việc xảy ra, một số phụ nữ thường dành thời gian để nói đi nói lại mãi một chuyện nhằm muốn chồng mình nhận ra lỗi sai. Tuy nhiên, điều này vô tình lại phản tác dụng khi nó không những giúp các anh chồng tỉnh ngộ mà còn khiến các anh thấy chán nản, mệt mỏi, thậm chí bực bội. Lời khuyên dành cho phụ nữ là hãy nhẹ nhàng với chồng, nói ít nhưng sâu sắc, còn hơn nói nhiều, cằn nhằn nhưng chẳng có tác dụng. Khoe kiến thức. Thường thì đàn ông ngại cưới những cô nàng thích khoe kiến thức,
dì cũng tỏ ra biết rồi, có khi còn muốn chỉ giáo lại người kia. Nhưng nếu lỡ lấy rồi thì quả là ê chề. Vì vậy, ngay cả khi đã biết tất cả thì cũng lắng nghe những gì bạn đời nói, tuyệt đối không có kiểu nhảy vào họng người khác. Đó còn là thái độ của người không có kiên nhẫn lắng nghe. Mẫu phụ nữ này khiến đàn ông ngán tận cổ. Luôn muốn thay đổi chồng. Có những ông chồng luôn đau đầu thắc mắc tại sao vợ có thể làm ầm ĩ những chuyện vặt vãnh không đâu, trong khi bao nhiêu thứ chồng làm được cho vợ lại bị ngó lơ. Họ cảm giác như mình chưa bao giờ làm hài lòng được vợ. Vợ thì luôn coi chồng như một kẻ cần giáo dục cho hoàn hảo hơn. Hãy bớt để tâm đến những điều nhỏ nhặt mà ảnh hưởng tới đời sống hôn nhân của vợ chồng. Không ai có thể trở thành người hoàn hảo, nên hãy chấp nhận những khuyết điểm của nhau để hôn nhân luôn bền vững. Khi vợ hỏi, anh định mặc cái đó thật à? Đúng vậy, chúng tôi sẽ mặc chiếc quần đã sờn với cái áo trắng đó khi ra ngoài ăn tối. Có thể gu thẩm mỹ của cánh đàn ông không được tinh tế lắm, nhưng các bà vợ làm ơn, đừng lúc nào cũng chăm chỉnh sửa và bắt chúng tôi phải diện đồ này, không được mặc đồ kia, hoặc mỉa mai về sự lựa chọn thời trang của chồng. Khi vợ nổi đoá vì chúng tôi liếc nhìn phụ nữ khác. Ngắm những bóng hồng chỉ là một bản năng. Nếu chúng tôi nhìn kiểu háo sắc, săm soi hay muốn tán tỉnh những cô gái khác đã đành. Còn không, xin các bà vợ chớ suy diễn và áp lên chúng tôi đủ thứ tội. Khi vợ hành động như thể chồng làm chuyện ấy chỉ để thỏa mãn sở thích riêng mà không quan tâm tới vợ. Mối bận tâm lớn nhất của chúng tôi trong chuyện ấy là làm vợ hài lòng. Vì thế, nếu có thấy chúng tôi yêu thích một tư thế nào đó mà vợ không mấy thích, thì cũng đừng cho rằng đó là do chúng tôi ích kỷ, không quan tâm đến cảm xúc của vợ. Khi vợ nhắn một tràng câu hỏi lúc chồng đang ra ngoài với đám bạn thân, điều này không công bằng và khiến cánh mày râu chúng tôi bối rối. Đừng nhắn những tin kiểu như chắc anh đang vui lắm phải không? Đừng quên là anh có vợ con rồi đấy. Sáng mai chúng ta còn phải đi gặp nhà tư vấn đấy. Hay anh đang ở chỗ nào? Hay lại vào mấy chỗ cà phê đèn mờ, karaoke tay vịn? Chẳng lẽ chúng tôi không tạo dựng được chút niềm tin nào ở vợ mình sao? Người ta nói rằng yêu là phải chấp nhận những cái xấu của nhau. Nhưng không phải vì vậy mà chúng ta không cần để tâm đến tâm lý của nửa kia. Có những việc chúng ta ngỡ là bình thường, nhưng hoàn toàn ngược lại trong suy nghĩ của đàn ông.